Kỳ Duyên xin kính chào quý vị. Và thưa quý vị, hôm nay một lần nữa Kỳ Duyên lại ngồi đây để nói chuyện với bác sĩ Nguyên Trần. Trong những cái chương trình mà quý vị đã coi rồi đó thì chúng ta nói về ăn uống, nói về dinh dưỡng. Nhưng hôm nay mới nói về đúng là cái nghề của bác sĩ đó. Là thưa quý vị, về tại sao mình bị đau vai, đau lưng, đau tay hoặc là đau thắt lưng. Bác sĩ có thể cắt nghĩa sơ sơ và sẽ hướng dẫn cho mình một vài thế để mình có thể tập ở nhà để cho nó bớt đau. Tại vì Kỳ Duyên nghĩ là cái vấn nạn bây giờ là quá nhiều người bị đau, từ đau cổ nè, đau tới vai, rồi nó nhức, rồi nó tê tới tay, rồi như là nói chung là toàn thân. Vậy thì chúng ta bắt đầu ngay vào cái đề tài hôm nay. Nguyên xin chào tất cả quý vị và cũng cảm chị Duyên đã cho Nguyên cái cơ hội này. Thiệt ra đó thì Nguyên làm cái nghề này cũng được 15 năm. Và trong cái thời gian 15 năm qua thì Nguyên thấy là càng ngày đó con người ta càng bị đau lưng, đau đầu thường xuyên. Quý vị cũng thấy như vậy. Ngày xưa đó người ta chỉ nói là ông bà mới bị đau lưng, đau cổ. Còn bây giờ những đứa bé từ 8-9 tuổi đã bị rồi. Vì sao? Vì cái xã hội khoa học của mình ngồi quá nhiều. Mà từ cái ngày mà cái computer, cái iPad, cái iPhone nó ra, nó rất là tai hại. Tại vì khi mình ngồi đó, cái cột sống mình đó là, trước tiên nói về cột sống. Tiếng Việt mà hay lắm. Cái cột sống mà không sống là mình chết, đúng không? Bởi vậy mới gọi là cột sống. Cột sống. Thì cái cột sống của mình nó có 24 cái đốt. Là sao? Nó để cho di chuyển thường xuyên, nó để cho mình ngồi, mình hồi xưa là để cho mình trèo cây, mình leo núi, mình trồng trọt, mình di chuyển đủ kiểu thì nó mới có đủ chất nhờn. Kéo lên kéo xuống, đúng vận động qua vận động lại. Đúng vậy. Thì khi mà mình ngồi như vậy lâu ngày thứ nhất là khi mà cái tư thế trung bình của mình nó thẳng vậy, cái đầu nằm cái vai đó, thì tất cả những cái cơ bắp phía sau lưng này nè nó không phải kéo mình, mà khi quý vị ngồi chăm chú đánh máy tính ngồi vậy đó, thì nó ngã xuống. Thì quý vị phải biết cái đầu của mình bình thường cái đầu người ta là khoảng 12 tới 15 pound, mà nếu mà mỗi 1 inch mà cái cầm mình nó đưa phía trước cái sức nặng nó tăng lên 10 pound, là 20 mấy pound. Thôi quý vị nghĩ thì 20 mấy pound mà cầm nguyên như vậy thì tại chịu sao mà cái cổ mình nó chịu nổi. Nhưng mà đúng rồi, mình cứ như vậy là tất cả những cái cơ bắp với cái này nó đều phải giữ lại, phải không? Dạ đúng vậy. Thì để cho quý vị coi nha, cho 10 pound như thế nào. Đây nè. Wow, 10 pound là trái này nó rất là nặng. 10 pound thôi. Mà tới 20 pound thì quá nặng, mà cả ngày 8 tiếng như vậy thì quá nặng thiệt. Đúng vậy. Nếu mà Nguyên mà cầm cái này chắc mấy phút thôi là cái vai nó rã rồi. Trong khi hai cái tay của mình là từ đây ít cũng phải 5 tới 7 tới 10 pound. Mình ngồi như vậy là cái này nó kéo rồi cái đầu đưa về. Càng ngày nó càng rỉ xuống. Thành ra càng ngày đó những cái sụn của mình nó bị xẹp. Cái cột sống của mình nó có cái sụn 24 cái cột sống, thì giữa mỗi hai cái xương nó có một cái sụn, cái dĩa đệm. Thì dĩa đệm nó có sự đàn hồi, nghĩa là quý vị ngồi xuống cái nó sụp xuống, xong đứng nó bật lên. Mà khi ngồi quá lâu nó sụm xuống, nó mất cái sự đàn hồi, nó không bật lên nữa. Khi nó không bật lên như vậy chất nhờn không có vô được. Thì càng ngày, nhưng mà nó không có đau đó. Với lại nữa là cái hệ thống thần kinh của mình chỉ có 10% của dây thần kinh của mình là đau thôi. 90% là điều khiển cơ bắp và lục phủ ngũ tạng. Thành ra khi mà quý vị bị pinched nerve, tiếng Anh nói pinched nerve, hay là bị viêm thần kinh tọa, hay là bị thoái vị dĩa đệm, bị nén dây thần kinh, là nó không có đau. Khi nó đau là thường nó bị lâu rồi, xong nó viêm, có nghĩa là nó cứng xong quý vị một ngày nó khiêng hơi nặng hay làm gì hơi quá, béo kịch cái là nó đúng vậy. Chứ nếu mà cái dĩa nó còn mới là không thể nào quý vị có thể làm hư nó được. Như cái vỏ xe đó, quý vị thử lấy cái chày quý vị đập vào cái vỏ xe coi, không thể nào quý vị đập bể cái vỏ xe được hết đó. Cái dĩa đệm của mình nó cũng chắc như vậy đó. Nhưng mà vì sao mà nó bị hư là mình ngồi quá nhiều. Nhưng mà như vậy thì chẳng hạn như chúng ta đang ngồi trên cái quả banh như vậy, nó có giúp ích được không? Hay là nhất là bây giờ trong những cái chỗ làm việc, Kỳ Duyên thấy là nó còn có những cái bàn để cho mình đứng. Như vậy thì mình nên đứng nhiều hay là nên, tại sao ngồi cái này nó tốt hơn ngồi cái ghế? Ngồi cái này cũng không hẳn tốt hơn cái ghế. Tại vì sao? Khi mình ngồi đó thường mình phải tập trung là cái cơ bắp, cái chân mình nó phải nằm làm yên. Mà khi quý vị ngồi, ít có ai ngồi gì được lâu lắm, ngồi về xong người ta để chân người ta co vô lại, thì thời gian dài cái cơ nó sẽ rút lại. Thật ra ngồi cũng chưa hẳn trên giấy banh, không, nghĩa là mình phải ngồi ít thôi. Như chị Duyên nói, cái bàn mà vừa ngồi vừa đứng đó, cái đó nó hay là, nhưng mà mình đứng lâu thì cái xương hông của mình với cái đầu gối nó lại hư. Vậy thì trung bình mình nên ngồi bao lâu rồi mình đứng dậy đi một vòng để đúng các cụ nói là giãn cân giãn cốt đó, mình có một cái thời gian nào không?
Nếu mà những người mà ngồi làm computer đó, thì Nguyên khuyên là ít, chỉ khoảng 45 phút là nhiều lắm rồi. Mình để cái timer, có nghĩa là mình để trong cái đồng hồ nó kêu khoảng 45 phút hay nửa tiếng, mình đứng dậy, mình đi uống nước, mình đi tới đi lui, xong mình ngồi xuống lại. Mình đi chỉ cần trong vòng 1 phút, không cần mình chỉ đi từ đây ra đầu kia lấy nước xong quay lại, nó cũng là cái thay đổi. Quý vị chỉ cần đứng lên như này ha, xong rồi thẳng người lên thôi, vươn tay vươn vai, xong đi vươn vai, xong đi ra lấy ly nước, xong uống nước, nghiêng qua nghiêng lại, lắc cái hông một cái, rồi ngồi xuống. Chỉ vậy thôi mà quý vị nghĩ đi, chỉ làm chừng 3 đến 5 phút mà mỗi tiếng, mỗi 45 phút quý vị làm một lần như vậy, ít nhất trong một ngày sẽ làm được 5-7 lần. Thì đúng, có nhiều phần lớn á, mình ai mà mỗi khi nói là người ta hay bị cớ. Nếu mình muốn làm thì mình sẽ kiếm cách để làm, còn không tôi làm cái bận, nó đúng vậy, thành ra mình phải set alarm. Nhưng mà bận thì chỉ có 1 phút 2 phút đúng mà rồi. Ngay cả cái Duyên nghĩ là khi mình đứng dậy mình đi một vòng, không những là cho cái người mình mà cho cái tinh thần mình nó cũng cần take a break. Duyên học về mắt đó, Duyên có đọc những cái nghiên cứu, nó nói là nếu mà mình nhìn laptop hay computer 20 phút thì mình nên ngẩng mắt lên nhìn ra xa khoảng chừng 20 giây để cho cái mắt mình nghỉ, rồi mình trở lại mình làm tiếp. Đó cũng là một cái rất là đơn giản. Cái mắt cũng vậy, cái cơ bắp cũng vậy. Như quý vị tập thể dục á, là mình tập kéo lên nhả ra, không ai mà giữ im vậy được hết á. Thì cái mắt cũng vậy, khi mà quý vị tập trung vô một cái gì nhỏ đó, vì vậy cho nên con nít mà coi iPad nhiều hoặc là để gần mắt nó hư hại là sao? Cái mắt mình, cái tròng mắt mình á, khi mà mình muốn nhìn xuống á, thì cái cơ bắp trên mắt á, nó phải ép xuống, nó làm cong cái tròng mắt để mình đổi cái hướng nhìn, mình tập trung vô. Thì khi mình làm như vậy lâu ngày á, mà mình không nhả ra đó, cái cơ bắp nó rút lại, thành ra bị cận thị. Đó, thành ra quý vị phải nhất là lúc mà còn trong thời gian phát triển, mình nhìn xa là sao? Thì cái mắt mình á, nó như cái ống nhòm rút, nó chạy ra chạy vô, thì cái cơ bắp này nó bóp cái tròng mắt, nó cái lens nó cong lại, thì nó cái độ tập trung nó sát vô đây. Khi mà quý vị lớn tuổi đó, trên 40-50 á, cái tròng mắt nó mất cái sự dẻo dai, cái lens nó mất cái sự dẻo dai đi, thì mình không có co giãn được nữa, thành ra phải nhìn xa mới nhìn được, không có tập trung được đâu. Thì cũng như là Nguyên đã nói trong những chương trình vừa rồi đó, là mình cứ làm cái gì mà tạo hóa. Hồi xưa làm sao thì mình như vậy. Thì hồi xưa đó mình đi săn bắn ngoài rừng mà mình phải nhìn xa, tại vì xa xa mà thấy con cọp, con beo gì nó núp trong lùm cây, và mình phải nhìn hai bên. Tiếng Anh nó gọi là cái peripheral vision, là hai bên mình phải thấy. Sau này bây giờ mình không cần nhìn xa để mình coi những cái nguy cơ, để mình coi con nào nó tới, nó phóng ra mình chạy. Và tất cả những cái gì mình cần nhìn xa nó mang lại gần trong cái laptop, trong cái phone của mình. Thành ra mình nhìn rất là gần, và vì vậy mình mới hại mắt. Thành ra lâu lâu muốn tập cho mắt khỏe, mình phải nhìn xa. Người ta nói xa là ít nhất là khoảng 50 feet, không biết tiếng Việt là bao nhiêu mét, nhưng mà nhìn xa ra. Và cái cách đó cũng là một cái cách cho cái mắt mình nó nghỉ ngơi, phải không? Thì đang nói về cái phone thì nói luôn. Quý vị chịu khó nha, thay vì đưa cái đầu mình kéo cổ mình xuống để cái phone dưới đây, thì cái tay mình không phải làm việc, thì mình nâng cái phone lên. Quý vị có có thời gian tập tạ thì giờ nâng phone đi. Phone rất là nhẹ, nâng lên như vậy giữ. Tại vì khi mà cái đầu nó nằm như thế này á, cái nữa mà như nãy chị Duyên nói á, là cái mắt không, mà cái não, tất cả máu từ dưới tim đẩy lên là phải qua đây. Thì quý vị cúi như thế này nhiều á, thứ nhất là máu nó dồn xuống đây ha, những cái cơ bắp nó cứng lại, nó thắt lại việc như thế, thì máu nó sẽ, lượng máu lên, oxy lên não nó sẽ giảm đi. Đó, và mình hoạt động cái não với cái phone càng nhiều thì cái lượng máu nó càng ít, thì sẽ bị đau đầu, cứng sau đây này, cứng gáy hoặc là cứng những cái chỗ này. Tại vì cái mạch máu mình có hai loại, tĩnh mạch và động mạch. Khi cơ bắp nó thắt quá đó, cái tĩnh mạch, cái máu nó không qua được, nó không về lại và lại phổi được để đem oxy vô, thì càng ngày cái cơ nó sẽ càng cứng, thành quý vị bị đau đầu. Ngày xưa Việt Nam mình lẻ đó, chích máu để chích mấy cái chỗ này bị trúng cạo gió, bị đau đầu đó. Nó tại sao nó có kết quả là khi mình nặng những cái đó, mình giảm cái cơ bắp nó bớt cứng đi, cái máu nó ra được. Nghĩa là một cái cách cho cái blood pressure nó giảm cái áp huyết. Giảm áp huyết, ok, của cái máu. Thành ra đang nói luôn, khi cơ bắp mình thắt á, thì oxy nó bị, những cái mạch máu bị nén, thì lượng oxy nó vô càng ít. Mà oxy càng ít thì cơ bắp càng cứng. Tại cái lượng oxy, cái cơ bắp trong người mình khi mình hoạt động nhiều đó, nó ra cái chất acid lactic. Cái chất đó thì phải cần có một số lượng oxy nhất định để nó vô, nó thải ra, nó hòa tan cái đó ra. Và lúc nãy đang nói về cột sống. Cột sống rất là quan trọng quý vị ạ. Bây giờ đó, nghiên cứu cho thấy là rất nhiều người lớn tuổi bên Mỹ bắt đầu bị cái bệnh Alzheimer.
Có nghĩa là mất trí nhớ, quên đi trí nhớ. Thì quý vị cứ nghĩ đi, một trong cái bệnh mà đáng sợ nhất là mình không nhớ người thân mình là ai, mình không nhớ con cái, vợ con mình là ai. Thì cái lượng oxy trên não nó rất là quan trọng, mà muốn oxy trên não nó tốt thì cái tư thế của mình phải tốt. Nhiều khi quý vị cứ nói tại sao mà càng lớn cái đầu óc nó trí nhớ nó không có tốt như ngày xưa. Thì như quay phim thôi, mình nhìn thấy cái đó mình quay, mình hấp thu được thì mình mới nhớ. Thật ra có những người lớn tuổi tại sao mà những cái kỷ niệm xa xưa mấy chục năm họ nhớ, mà mấy cái năm 7 năm nay không có nhớ. Có nghĩa 5-7 năm nay cái máy quay của mình nó yếu rồi, cái bộ nhớ nó không có tiếp thu được nữa. Thành ra là cái oxy rất là quan trọng cho cơ thể. Thì muốn có lượng oxy tuần hoàn của máu tốt thì quý vị phải hạn chế ngồi, phải hoạt động nhiều. Xin chào quý vị, mời quý vị vào phòng mạch bác sĩ. Thì như ngày xưa đó, Nguyên cũng ngồi cái bàn như mọi người, cái bàn rất là bự, nhưng mà sau khi một thời gian thấy là cái cột sống mình nó cũng vẹo như mọi người, thì Nguyên mới thay đổi cái bàn. Cái bàn này nó vừa thay đổi vừa đứng vừa ngồi, thì quý vị bấm nút là nó xuống. Đó, thì thường là Nguyên ngồi làm khoảng 30 phút và sau đó mình thay đổi, mình đứng lên. Thứ nhất là Nguyên mua cái miếng này để nó chảy cho những cái áp suất khi mình ngồi xuống, cái mông mình không phải dồn xuống một chỗ, thì nó bớt đỡ cho cái thần kinh tọa và thành nó đều ra. Còn cái miếng này á, lý do tại sao thường người ta hỏi Nguyên cái ghế nào tốt, có nhiều cái ghế rất đắt tiền không tốt, là cái ghế nó tốt mà mình xài không đúng cách thì cũng như không. Tại phần lớn ít có ai mà ngồi làm việc mà ngồi thẳng vậy đó, thường nó ngồi hồi như vậy. Đó. Thành ra khi quý vị mua cái miếng này đó, thì miếng này thì ở Tempur-Pedic thì ở nhiều cái tiệm nó sẽ bán. Quý vị ngồi thì cái tay nhất là cái ghế mà nó đúng là cái tay quý vị phải vừa thả lỏng, đừng có đưa lên như thế này mà đừng có thấp quá. Thì ngồi, và cái bàn phím cũng vậy, cái chỗ này á thì nó phải thấp xuống cái ngang với lại cái tay, vai quý vị thả lỏng. Đó, thì cái góc độ và cái màn ảnh á, là thường nó khoảng 15 độ, từ mắt mình chiếu xuống là 15 độ. Thường nếu mà quý vị dùng laptop á, phải nâng nó lên để nó ngang cái tầm mắt của mình không phải cúi xuống. Thì thường là Nguyên ngồi làm khoảng nửa tiếng, rồi sau đó thì mình chỉnh cho nó chạy lên. Mình bấm nút lên. Đó, mình bấm nút. Một cái bàn như vậy có mắc tiền lắm không ạ? Cái bàn này Nguyên mua trên mạng á, thì nó bán khoảng 500, nhưng mà Nguyên thấy Costco á, nó bán khoảng 299 đồng, khoảng 300. Nó cũng không mắc lắm, mà nó có cái điều khiển mình ngồi lên ngồi xuống. Thì khi mình đứng như vậy mình chỉnh làm sao á mà cho cái tay với cái vai mình nó cũng ngang với cái cùi trỏ để mình thả lỏng cái vai ra. Tại thường quý vị đứng đây ha, rồi cái mình thắt cái mông vô. Thành ra đứng lâu á thì hai cái xương hông này, hai cái khớp này nó sẽ bị khô. Đó, thì đứng một thời gian xong mình thay đổi ngồi đứng. Nói chung là phải vừa ngồi vừa đứng, chứ nếu mà bây giờ hoàn toàn đứng cũng không tốt. Đứng lâu quá cũng không được. Mà ngồi lâu quá thì đau lưng. Đó, mà nếu mà quý vị kêu đứng đau chân á, thì có thể mua cái miếng này. Cái miếng này thì Costco nó bán đầy. Như trong bếp thường hay có, rồi có thể đứng lên. Là một cái miếng mút thôi, nó chỉ là cái miếng mút thôi, cho nó đừng có đúng rồi. Nhưng Nguyên thường nói với bệnh nhân á, là cái đôi giày, cái gối, cái nệm là quan trọng nhất. Tại như cái nệm của Nguyên xài là Tempur-Pedic thì giờ mua một cái nệm mới như vậy nó kêu 4.000 đô. Thì quý vị nghe thấy trời 4.000 đô nhiều quá, nhưng mà nếu quý vị 4.000 đô nằm trong 10 năm mà một ngày quý vị nằm 8 tiếng thôi, chia ra một ngày chưa tới 1,5 đô. Thành ra nếu mà quý vị nhưng mà không có cái giường nào á mắc bằng cái giường bệnh hết trơn á. Thành ra cái nệm có mắc mấy nữa nó bảo đảm không mắc bằng cái giường bệnh viện. Thành ra quý vị nên đầu tư vô cái nệm. Và cái nệm thường á, là nếu mà mới nằm nó thoải mái thì nó sẽ không tốt đâu. Tại vì nó quen rồi thì mình thấy thoải mái. Như cái Tempur-Pedic là bà xã Nguyên phải mất gần một tháng mới quen với cái nệm. Mà tụi Tempur-Pedic nó cho mình 3 tháng để mình thử. Là những cái nệm mà mình mua mà đáng giá mà nó cho thử 3 tháng thì quý vị nên mua không sợ. Đó, thì tại vì nó tự tin về cái sản phẩm của nó. Cái bàn cũng vậy, cái bàn này quý vị xài không biết bao nhiêu năm mới hư, 500, 700, 1.000 nó không có bao nhiêu hết á. Nhưng mà nó tốt cho sức khỏe. Và những cái này á là cái chi phí cần thiết, thì mình nên bỏ chút xíu vốn cho nó. Nói như có nhiều người nói là một nửa đời trước thì để làm tiền, một nửa đời sau để trả tiền bác sĩ.
thì thôi bây giờ mình lấy cái tiền đó mình xài ngay bây giờ đi, để mà cho sức khỏi khỏe trả mình tốt, bác sĩ. khỏi phải trả bác sĩ. Mà ngay cái lúc giờ quý vị có 65 đi mà không có tiền, có sức khỏe vẫn có thể kiếm job, vẫn có thể làm ra tiền. Còn nếu mà 65 mà cơ thể nó đuối hết, nó rụng hết rồi, có tiền cũng chịu thôi. Những cái câu nói này nè Nguyên rất là thích. Tiếng Anh nó nói là never get too busy making a living that you forget to make a life. Có nghĩa là quý vị đừng có bận lo làm việc quá để kiếm sống mà quên mất mình phải sống. Nên quý vị phải sống. Đó, làm tiền để mà gì, để mà sống. Nhưng người ta ăn để mà sống hay là sống để mà ăn đó. Nguyên vừa ăn để mà sống mà cũng sống để mà ăn luôn. Và cái này nữa, có một cái người này, ông Mickey Mantle, ngày xưa ông là một trong những người đánh bóng chày rất là giỏi, rất nổi tiếng. Đó, thì ông nói là nếu mà tôi biết tôi sống lâu hơn, thọ hơn thì tôi sẽ giữ sức khỏe tốt hơn. Tại vì tới khi ông 60 mấy tuổi ông mới chết. Thì sau 40 còn sớm. Nhưng mà so với cái gia đình của ông là trẻ. Thành ra 10 mấy năm cuối đời của ông rất là đau khổ vì bệnh hoạn đủ thứ hết. Thành ra cái sức khỏe của mình là trên hết. Chúc quý vị một năm mới thiệt là mạnh khỏe, vui vẻ.